Lan Phương vừa sinh 17 ngày đã ẵm con đi máy bay. Diễn viên Lan Phương ẵm con 17 ngày tuổi đi máy bay, không ở cữ sau khi sinh. Dù sinh con chưa tròn tháng nhưng mới đây, diễn viên Lan Phương gây chú ý khi chia sẻ khoảnh khắc hai mẹ con trên máy bay. Trong ảnh, em bé trộm vía ngoan ngoãn nằm trên tay mẹ và ti sữa rồi ngủ say sưa. Nữ diễn viên cho biết, đây là lần đầu tiên Mia, con gái thứ hai của cô đi máy bay. 17 ngày tuổi, Mia bay chuyến bay đầu tiên vào Đà Nẵng thăm Daddy, còn chuyến bay đầu tiên của chị Lina là khi 25 ngày tuổi. Mia phá kỷ lục của gia đình mình rồi, Lan Phương viết. Được biết, chồng của Lan Phương đang công tác ở Đà Nẵng nên ba mẹ con cô bay đến thăm. Khi cô sinh bé Mia, ông xã được nghỉ 5 ngày để về Hà Nội chăm, rồi lại bay vào Đà Nẵng tiếp tục công việc. Những ngày qua, nữ diễn viên một mình chăm con, thỉnh thoảng được bà ngoại phụ giúp. Bên dưới bài đăng của Lan Phương, nhiều khán giả bình luận bất ngờ vì nữ diễn viên vừa sinh con 17 ngày tuổi đã ra ngoài, thay vì ở cữ như nhiều mẹ bình khác. Ngoài ra, netizen cũng dành lời khen trước sắc vóc rạng rỡ, tươi tắn của nữ diễn viên dù sinh con chưa được bao lâu.